Triệu Lệ Dĩnh dẫn con trai đi chơi vườn bách thú, một ngày hạnh phúc giữa đời thường, tình mẹ con thân thiết khiến người ta phải khen ngợi. Thành phố Bắc Kinh hôm ấy rực rỡ ánh nắng, những tia nắng vàng nhẹ xuyên qua hàng cây xanh trong khu vườn bách thú, phản chiếu xuống mặt đất như dát vàng. Không ai ngờ, giữa đám đông tấp nập của ngày cuối tuần, lại có sự xuất hiện lặng lẽ nhưng đầy ấm áp của một người phụ nữ nổi tiếng. Triệu Lệ Dĩnh cùng cậu con trai nhỏ má bánh bao tròn xoe đang nắm chặt tay mẹ. Đó không phải là một buổi quay phim, cũng không có ekip, không ánh đèn sân khấu, chỉ đơn giản là một ngày bình thường, một ngày của mẹ và con. Triệu Lệ Dĩnh chọn trang phục giản dị, áo sơ mi trắng, quần jean, tóc buộc gọn. Cô đội mũ lưỡi chai và đeo kính râm, cố gắng hòa vào đám đông để tránh gây chú ý. Còn bên cạnh, cậu bé nhỏ khoảng 4-5 tuổi mặc áo phông có hình hổ con, chiếc ba lô nhỏ sau lưng, đôi mắt to tròn nhìn quanh đầy tò mò. Ngay khi bước vào khu nuôi hươu cao cổ, cậu bé reo lên vui sướng, mẹ ơi, con to quá. Lệ Dĩnh cười, khẽ cúi xuống nói nhỏ, đó là hươu cao cổ đấy, con thấy không, cổ của nó dài lắm để có thể ăn lá trên cao. Cậu bé ngẩng lên, ngạc nhiên nhìn, đôi má phồng phồng, ánh mắt long lanh. Anh nhân viên đưa cho cậu vài cọng rau để đút cho hươu. Khi con vật khẽ cúi đầu ăn, cậu bật cười khanh khách, nụ cười giòn tan vang giữa không gian xanh mát, khiến tim người mẹ như mềm lại. Triệu Lệ Dĩnh lấy điện thoại, chụp vài tấm ảnh, ánh mắt cô tràn đầy yêu thương. Trong mỗi bức hình, cô không tạo dáng cầu kỳ, chỉ là những khoảnh khắc thật tự nhiên. Con giơ tay đút rau cho hươu, mẹ cúi xuống dặn con cẩn thận. Hay lúc cả hai cùng ngồi nghỉ dưới bóng cây, chia nhau chai nước. Lúc ấy, cô ấy không còn là minh tinh Triệu Lệ Dĩnh nữa. Một nhân viên kể lại, cô ấy chỉ là một người mẹ dịu dàng, kiên nhẫn, luôn mỉm cười khi nhìn con. Khi đến khu gấu trúc, cậu bé tròn mắt thích thú. Một chú gấu đang lăn lộn dưới nắng, ăn tre, còn một chú khác đang nằm ngủ trong tư thế vô cùng hài hước. Cậu bé chỉ tay, cười lớn, mẹ ơi, nó giống con lúc ăn cơm. Triệu Lệ Dĩnh bật cười, khẽ véo má con trai, đúng rồi, hai mẹ con mình đều là gấu trúc nhỏ. Câu nói khiến cậu bé cười khúc khích, rồi tựa vào vai mẹ. Cảnh tượng ấy khiến nhiều người xung quanh không kìm được mà nở nụ cười, một hình ảnh thật đẹp, thật bình yên giữa chốn ồn ào. Có người nhận ra cô, nhưng không ai làm phiền, họ chỉ đứng xa xa, chụp lại vài tấm hình mờ và đăng lên mạng với dòng caption, hôm nay tôi thấy Triệu Lệ Dĩnh ở vườn bách thú, cô ấy giản dị, dịu dàng, và ánh mắt khi nhìn con trai thật ấm áp. Không ngôi sao nào cần hào quang khi đang làm mẹ cả. Những dòng bình luận nhanh chóng lan tỏa, thật cảm động, Lệ Dĩnh đúng là người mẹ tuyệt vời, cậu bé đáng yêu quá, giống mẹ như hai giọt nước. Sau chuyến đi chơi buổi sáng, buổi chiều Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai tới một buổi tiệc thân mật do bạn thân trong giới nghệ sĩ tổ chức. Đó là buổi gặp gỡ giản đơn, không ồn ào báo chí, chỉ có vài người bạn cũ cùng nhau ăn trưa và trò chuyện. Cậu bé, sau khi được thay bộ đồ vest nhỏ màu kem, trông cực kỳ bảnh bao và lịch sự. Khi bước vào phòng tiệc, cậu nắm chặt tay mẹ, hơi rụt rè. Một nữ diễn viên lớn tuổi nhìn thấy liền mỉm cười, cha, đây là quý tử của Lệ Dĩnh sao, giống mẹ y đúc. Cả phòng bật cười, Triệu Lệ Dĩnh cũng cười theo, vuốt nhẹ tóc con trai, con chào các cô đi nào. Cậu bé ngoan ngoãn cúi đầu, con chào cô ạ. Sự lễ phép và đáng yêu của cậu bé khiến mọi người trong buổi tiệc đều tan chảy. Có người nói vui rằng đúng là gen tốt không thể giấu được, từ đôi mắt đến nụ cười, bé đều giống Lệ Dĩnh cả. Trong suốt bữa tiệc, Lệ Dĩnh không khoe khoang, không nói nhiều. Cô chỉ ngồi lặng lẽ cắt thịt cho con, lau miệng cho bé, thỉnh thoảng lại nghiêng người lắng nghe con kể về những con vật ở vườn bách thú sáng nay. Ánh mắt cô nhìn con chứa đựng sự dịu dàng vô tận. Khi buổi tiệc kết thúc, một người bạn thân của cô chia sẻ trên mạng, tôi đã nhìn thấy một Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn khác, không còn là ngôi sao đứng trên sân khấu, mà là người mẹ nhẹ nhàng, tràn đầy tình yêu. Cô ấy nói ít, cười nhiều, và ánh mắt luôn hướng về con trai mình. Có lẽ, đó chính là hạnh phúc mà cô ấy chọn, yên bình, giản dị, nhưng chân thật. Ngay sau đó, loạt ảnh chụp trong buổi tiệc lan truyền trên mạng. Người ta nhìn thấy một Triệu Lệ Dĩnh không son phấn cầu kỳ, không váy áo xa hoa, chỉ là người phụ nữ trẻ ngồi cạnh con trai, cùng cười, cùng trò chuyện. Và bên cạnh cô, cậu bé nhỏ với gương mặt tròn đáng yêu, ánh mắt sáng như sao, luôn nép vào lòng mẹ. Cộng đồng mạng rộn ràng bình luận, nhìn họ thôi đã thấy ấm lòng, đây mới là hạnh phúc thật sự, không cần người đàn ông bên cạnh, chỉ cần con trai, cô ấy đã có cả thế giới rồi. Trên đường về, khi xe lăn bánh giữa dòng người đông đúc, cậu bé mệt mỏi tựa đầu vào vai mẹ, khẽ hỏi, mẹ ơi, mai mình lại đi chơi nữa được không? Triệu Lệ Dĩnh khẽ vuốt tóc con, cười dịu dàng, nếu con ngoan, mẹ sẽ đưa đi nhé. Cậu bé không trả lời, chỉ khẽ, vâng, rồi ngủ thiếp đi. Ánh đèn đường hắt lên gương mặt mẹ con họ một hình ảnh yên bình đến lạ. Lệ Dĩnh nhìn con, khẽ nở nụ cười, trong lòng cô, mọi mệt mỏi tan biến, chỉ còn lại niềm hạnh phúc đơn giản nhưng sâu sắc được nhìn thấy con lớn lên mỗi ngày, được nghe tiếng cười của con, được cảm nhận hơi ấm nhỏ bé này trong vòng tay. Không cần ánh đèn sân khấu, không cần tiếng vỗ tay hay danh tiếng,
Trong những khoảnh khắc như thế, giữa vườn bách thú đầy tiếng cười, hay trong bữa tiệc ấm áp, Triệu Lệ Dĩnh tìm thấy hạnh phúc thật sự của mình. Cô không chỉ là ngôi sao được yêu mến, mà là một người mẹ đầy tình yêu thương, một người phụ nữ biết trân trọng từng phút giây được ở bên con. Và có lẽ, đối với cô, phần thưởng lớn nhất của cuộc đời không phải là những chiếc cúp vàng hay danh hiệu danh giá, mà là khi con trai khẽ vòng tay ôm cổ mẹ, thì thầm ba chữ giản đơn, con thương mẹ. Trong khoảnh khắc ấy, mọi ánh hào quang đều trở nên nhỏ bé, bởi tình yêu của mẹ con họ đã đủ để thắp sáng cả thế giới. Phùng Thiệu Phong người đứng ngoài khung hình. Buổi tối hôm ấy, khi mạng xã hội tràn ngập hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh và con trai, Phùng Thiệu Phong cũng vô tình nhìn thấy anh ngồi một mình trong căn hộ yên tĩnh ở Thượng Hải, ánh đèn vàng nhạt phủ lên khuôn mặt trầm lặng, điện thoại đặt trên bàn, màn hình hiển thị một tấm ảnh Triệu Lệ Dĩnh mặc áo trắng, cười hiền, tay nắm lấy tay con trai trong khu vườn bách thú. Ánh nắng dọi qua tán lá, phủ lên hai mẹ con một quầng sáng dịu dàng. Cậu bé gương mặt tròn trịa, ánh mắt trong veo đang nhìn lên mẹ, nụ cười tươi như ánh mặt trời. Phùng Thiệu Phong khẽ thở dài, một thoáng im lặng len lỏi qua căn phòng, anh chạm ngón tay lên màn hình, lặng nhìn đứa trẻ trong ảnh, rồi khẽ mỉm cười. Giống em quá, đó là điều đầu tiên anh nghĩ đến. Gương mặt, nụ cười, ánh mắt tất cả đều mang bóng hình Triệu Lệ Dĩnh. Và chính điều ấy khiến tim anh chợt nhói lên. Hình ảnh ấy khiến Phùng Thiệu Phong nhớ lại những năm xưa khi cả hai còn là vợ chồng, cùng chăm sóc đứa trẻ sơ sinh. Anh nhớ những đêm Lệ Dĩnh thức trắng vì con sốt, vẫn cố mỉm cười mỗi khi anh lo lắng. Nhớ tiếng cười của cô khi con tập đi, tập nói. Nhớ khoảnh khắc cả ba người cùng ngồi bên cửa sổ, đứa nhỏ nằm trong lòng mẹ, còn anh chụp lại tấm hình mà sau này không bao giờ công khai. Tất cả như thước phim tua ngược, quay chậm, rõ ràng đến mức khiến anh phải nắm chặt tay. Chúng ta từng hạnh phúc đến thế. Phùng Thiệu Phong thì thầm, giọng anh khàn đặc, như nói với chính mình. Anh mở khung chat của Triệu Lệ Dĩnh, dòng tin nhắn cuối cùng vẫn dừng lại ở một lời chúc sinh nhật ngắn gọn cách đây vài tháng. Ngón tay anh lướt trên bàn phím, muốn gõ điều gì đó nhưng rồi lại xóa. Anh định viết hôm nay anh thấy hình em và con, hai mẹ con trông thật hạnh phúc, rồi lại xóa. Anh định viết tiếp cảm ơn em vì đã chăm con thật tốt, nhưng rồi vẫn không gửi. Cuối cùng, chỉ còn lại một dòng tin ngắn ngủi trong lòng, anh nhớ con, và nhớ cả em. Xong, những lời ấy anh không đủ dũng khí để gửi đi. Phùng Thiệu Phong ngồi lặng hồi lâu, trên bàn, ly trà nguội lạnh, ngoài cửa sổ, mưa bắt đầu rơi, trong tiếng mưa lộp bộp, anh nghĩ về con trai. Từ ngày ly hôn, anh và Triệu Lệ Dĩnh thống nhất con sẽ ở với mẹ, còn anh được đến thăm khi có thời gian. Mỗi lần gặp con, anh luôn cố gắng tạo niềm vui, nhưng khi chia tay, cậu bé lại hỏi bao giờ bố lại tới. Câu hỏi ấy khiến anh nghẹn lại. Làm cha, nhưng không thể ở bên con mỗi ngày, đó là nỗi đau sâu sắc nhất trong đời anh. Khi nhìn thấy con cười rạng rỡ bên mẹ, Phùng Thiệu Phong cảm thấy hai cảm xúc trái ngược cùng tràn đến, vừa tự hào, vừa xót xa. Tự hào vì con đang lớn lên hạnh phúc, vì Lệ Dĩnh đã cho con một tuổi thơ trọn vẹn. Xót xa vì anh không còn là một phần trong những niềm vui giản dị ấy, không có mặt trong bức ảnh ở vườn bách thú, không cùng con dự tiệc, không được nghe con cười mỗi sáng. Anh hiểu, Lệ Dĩnh đã chọn cách sống bình lặng, và anh tôn trọng điều đó. Nhưng đôi khi, giữa đêm khuya, khi nhớ lại, trái tim vẫn không khỏi đau nhói. Phùng Thiệu Phong không còn trách móc hay oán hận, thời gian đã làm nguôi ngoai những tổn thương, chỉ còn lại sự biết ơn vì Lệ Dĩnh vẫn là một người mẹ tốt, biết ơn vì con trai được yêu thương và chăm sóc. Anh nói với một người bạn thân, cô ấy mạnh mẽ hơn tôi tưởng, có lẽ chính vì thế mà tôi từng yêu cô ấy. Bạn anh hỏi, còn bây giờ? Phùng Thiệu Phong im lặng rất lâu, rồi khẽ đáp, bây giờ tôi vẫn vậy, chỉ là tôi học cách yêu cô ấy bằng cách khác, bằng sự tôn trọng và chúc phúc. Trước khi đi ngủ, anh mở lại tấm ảnh lần nữa, nhìn con trai mỉm cười trong vòng tay mẹ, anh khẽ nói, con trai, hãy cứ vui như thế nhé, dù bố ở đâu, bố vẫn luôn dõi theo. Rồi anh tắt đèn, nằm xuống. Ngoài kia, mưa vẫn rơi, nhưng trong lòng anh, một góc nhỏ dường như được sưởi ấm. Bởi giữa khoảng cách và im lặng, anh hiểu rằng tình yêu của một người cha không cần phải phô trương, nó chỉ cần được gìn giữ lặng lẽ, như ngọn đèn trong tim, sáng dù chẳng ai thấy. Đêm ấy, mạng xã hội vẫn ngập tràn hình ảnh mẹ con Triệu Lệ Dĩnh. Ai cũng khen ngợi, ai cũng cảm động, nhưng chỉ có một người ở nơi khác, lặng lẽ nhìn, không nói lời nào, lại cảm thấy trái tim mình vừa mềm lại, vừa nhói đau. Người đó chính là Phùng Thiệu Phong, và có lẽ, đối với anh, hình ảnh đẹp nhất trong đời không phải là khoảnh khắc anh đứng trên sân khấu, cũng không phải là những vai diễn kinh điển, mà là khi anh nhìn thấy hai người mình yêu nhất mỉm cười trong cùng một khung hình, dù anh đã bị đặt ra ngoài. Bởi vì tình yêu, đôi khi không cần sở hữu, chỉ cần được nhìn thấy người mình yêu hạnh phúc là đủ rồi.